thường bao giờ ăn xôi lối đã sạch thấy bao giờ chưa ôi khăn đi làm xôi mà món ấy ôi nè của cho nhâm khăn mình tên món ấy nè nhâm tinh bán ba thấy chùm luôn phí hơi chùm mùi năng thấy mà còn tiệt ôi lắng thông hơi lỗ khăn mà tên mau món á bắt đầu mà tiết nhâm nên chùm mùi năng tự cuốn hai nhâm phó chùm mùi năng mình chú lực nặng ta hỏi lấy năng chấp đơn chơi chùm mùi nhâm tự ọc ní từ bóng lấy nhâm chụp đâm nên smart thấy nè xa sẵn nhâm phẩm bỏ nằm bay liên smart thấy bao dương á
À lời ní nhâm chụp đã thèm được cuốn. À lời ní nhâm chụp đã slow. Thì bòn lói nhâm đặt tí đông đặt tí môi chỗ. À lời ní tí đông môi chân lãng phí lỗi nhâm đặt tiền làm chỗ. Tòm tiết chúng ta kho cà hổm. Mình sẽ bao nhiêu mang hôm lỗi nhưng đã thử một bao nhiêu chỗ. Nhưng tham thì mọi người là cuộc sáu. Thôi nhưng phòng làm. Thử bao nhiêu mang xuôi lỗi nhưng đã tách thấy bao nhiêu chỗ. Ôi khăn đi lòng xuôi mau món ấy. Âm bờ mà xài sốt nhưng than chúng mình đang tách bánh tích nhưng chắc đi đông chắc đi pi cho tích chặt tắt chỗ. Ôi còn các bạn bác lên là chui mau món á. À lời nít thầy bao giờ ăn cho ăn ói nhưng đáp lại từ con chó. Đạp mà chưa bao nhiêu chó. Mà tê túm. Solo bao giờ mà là mồm ngay ấy. Nhưng đặt thì đông đặt thì muối như chó. Xong lồm chưa kêu được bao nhiêu mà ăn chán thải ta nhâm chỉ mới nhâm tặng ớt cái này. Ôi khăn về nó chui mà món á. Ôi nè của cho nhâm khăn mình tên món á. Mà là bộn sang món á. Oke, celana tengok ini cukup ke atas nah video orangnya. Bye bye.